Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi nghe thôn trưởng giảng giải về trách nhiệm của Nhân Hoàng là phải phạt thần, diệt ma, phạt thiên, thậm chí còn phải sắp phạt lên tới tận trời cao, Tần Mục lập tức cảm thấy đầu đau như búa bổ. Hắn sợ tới mức vứt phăng Nhân Hoàng ấn vào lòng thôn trưởng, rồi quay đầu bỏ chạy. Điều này cũng không thể trách hắn, bởi lẽ Tần Mục lúc này cũng chỉ là một thiếu niên mới lớn mà thôi. Dù hắn có thể phá vỡ chấp niệm thần linh trong lòng, nhưng bắt hắn lập tức đối đầu trực diện với thần ma thực sự thì đổi lại là ai cũng phải chọn đường rút lui. Thế nhưng, chưa kịp chạy thoát, hắn đã bị thôn trưởng túm gáy xách cổ lôi ngược trở lại. Tần Mục vùng vẫy vô vọng, chỉ biết gào thét kêu cứu thất thanh hướng về phía Tư Bà. Lão què đứng bên nghe thấy thì nhíu chặt chân mày, còn Tư Bà thì lập tức nhập vai diễn sâu, liên tục cảm thán cơ duyên nghịch thiên của hắn khi được kế thừa y bát của kiếm thần, người từng là đệ nhất thiên hạ năm xưa. Thấy không cách nào trốn thoát, Tần Mục đành ngậm ngùi chấp nhận số phận, nhét Nhân Hoàng ấn vào bên trong túi thao thiết. Ngay sau đó, thôn trưởng yêu cầu Tần Mục thi triển chiêu kiếm Lý Sơn Hà để thử thách và kiểm tra cảnh giới tu hành của hắn. Tần Mục lập tức biểu diễn chiêu kiếm Lý Sơn Hà, phiên bản cải tiến do chính mình chỉnh sửa ở trước mặt thôn trưởng, với một chút tâm lý lo lắng, hồi hộp. Tại sao hắn lại lo lắng ư? Là bởi vì hắn đã tự ý cải biên chiêu thức này. Hắn không chỉ dung hợp 3 thức kiếm cơ bản mới của Diên Khang Quốc sư để luyện khí thành tơ bằng nhiều kiến thức, mà còn lồng ghép cả họa đạo của lão điếc vào trong đó, khiến chiêu thức biến hóa khôn lường. Nhưng thôn trưởng không những không trách phạt mà còn vô cùng tán thưởng sự sáng tạo của hắn, khen hắn không dập khuôn máy móc, dám nghĩ dám làm. Đồng thời, ông lập ra một giao ước với Tần Mục, nếu ở cùng cảnh giới ngũ diệu, Tần Mục có thể dùng chiêu kiếm Lý Sơn Hà đánh bại ông, hắn sẽ không cần phải làm Nhân Hoàng nữa. Tần Mục nghe vậy thì mừng rỡ khôn xiết. Nếu vừa rồi hắn chỉ thi triển ở trạng thái bình thường, thì lần này hắn lập tức hóa thân thành trạng thái Thái Bạch Tinh Quân của ngũ diệu để thi triển kiếm Lý Sơn Hà. Ngay lập tức, kiếm quang bùng nổ dữ dội, khí thế áp đảo hơn hẳn lúc trước. Thế nhưng đối thủ mà hắn phải đối mặt lại chính là Tô Mạc Già. Dù tứ chi của ông đã tàn phế, nhưng danh xưng Nhân Hoàng vẫn là một sự hiện diện vô cùng chói lọi và uy nghiêm. Lúc bấy giờ, Tần Mục trong lòng tự tin cùng thôn trưởng lao vào đối chiếu kiếm Lý Sơn Hà, nhưng kết cục thế nào thì ai cũng có thể đoán trước. Trận so tài nào Tần Mục cũng đều đại bại hoàn toàn, hắn bị kiếm khí của thôn trưởng đánh cho bay nhảy lung tung, văng thẳng vào nhà của mọi người trong thôn, để lại những vết lõm hình người sâu hoắm trên vách tường. Cho đến khi nguyên khí cạn kiệt, Tần Mục mới chấp nhận rằng bá thể của mình đã bại trận, hơn nữa còn bại vô cùng thảm hại. Ngay lúc Tần Mục định đầu hàng, thôn trưởng lại thản nhiên bảo hắn cứ việc khôi phục nguyên khí rồi tiếp tục chiến đấu. Với ý chí không cam lòng chịu thua, ánh mắt Tần Mục sáng lên, hắn lập tức tìm một chỗ yên tĩnh, vận hành bá thể tam đan công để khôi phục lại tu vi về trạng thái đỉnh phong. Nghe đến đây, có phải các bạn đều nghĩ Tần Mục thực sự đã thua ư? Điều này vừa đúng lại vừa sai, hắn thua là thua ở trình độ kiếm pháp, chứ xét về mặt nguyên khí thì hắn không hề thua kém. Thực chất, thôn trưởng đã chơi ăn gian và mưu kế này đã bị dược sư nhìn thấu. Nếu thực sự bị giới hạn ở cảnh giới ngũ diệu, thôn trưởng cùng lắm chỉ có thể thi triển kiếm Lý Sơn Hà khoảng 2 đến 3 lần là cạn kiệt. Nhưng ông vừa rồi lại đối đầu liên tục với Tần Mục tới 7-8 chiêu, rõ ràng là ông đã lén lút điều động thêm nguyên khí ở cảnh giới cao hơn. Trong khi đó, Tần Mục lại vô cùng thật thà, chỉ dùng đúng lượng nguyên khí chuẩn của cảnh giới ngũ diệu để nghênh kháng. Nói theo cách ví von của dược sư, ở cùng cảnh giới ngũ diệu, nguyên khí của thôn trưởng chỉ là một chiếc xô nước, còn nguyên khí của Tần Mục lại chính là một cái bể nước khổng lồ. Tần Mục chỉ thua về mặt tu dưỡng kiếm pháp, chứ bàn về độ dồi dào của nguyên khí thì cơ bản không ai có thể bị kịp hắn. Sau khi trận đấu tạm dừng, dược sư và thôn trưởng đã có cuộc đàm luận về bí mật của Nhân Hoàng ấn và truyền thừa Nhân Hoàng. Dược sư nghe đồn rằng Nhân Hoàng ấn ẩn chứa truyền thừa cổ xưa hàng vạn năm, có thể hiệu triệu quân hùng thiên hạ, quyền lực vượt xa ngọc tỷ của hoàng đế. Nhưng thôn trưởng lại thẳng thắn nói rằng Nhân Hoàng ấn từ lâu đã biến thành một cục sắt đen tầm thường, chẳng còn chút lực hiệu triệu nào nữa. Bên cạnh đó, thôn trưởng đã ra hiệu cho dược sư giữ kín bí mật về việc ông dùng nguyên khí cảnh giới cao, bởi vì mục đích thực sự của trận so tài này chưa bao giờ là để phân định thắng thua, mà là để mài giũa kiếm chiêu cho Tần Mục. Có thể nói, chiêu kiếm Lý Sơn Hà của thôn trưởng qua hàng chục năm rèn luyện rốt cuộc đã đạt đến mức hoàn mỹ không tì vết, không chút sơ hở. Thế nhưng Tần Mục lại luôn muốn cải tiến nó, dẫn đến việc hắn càng sửa đổi nhiều thì sơ hở xuất hiện càng lộ liễu. Nhưng chính trong quá trình tự mình vá lại những sơ hở đó, hắn mới có thể nâng cao nhận thức và ngộ tính của bản thân đối với kiếm đạo. Trong giai đoạn đầu của Mục Thần Ký, kiếm đạo được chia làm 3 tầng cảnh giới rõ rệt: kiếm thuật, kiếm pháp và kiếm đạo. Luyện kiếm và sử dụng kiếm mới chỉ dừng lại ở cảnh giới cổ thuật. Muốn từ thuật bước lên pháp thì bản thân kiếm giả phải có khả năng tự mình khai sáng, tạo ra nét riêng. Và chỉ khi vượt qua cả thuật lẫn pháp, gột rửa mọi xiềng xích chiêu thức để tiến vào cảnh giới vô chiêu thắng hữu chiêu, đó mới là chạm tới chân lý của kiếm đạo. Diên Khang Quốc sư khai sáng ra 3 thức kiếm cơ bản, chính là nằm ở cảnh giới kiếm pháp. Hiện tại, Tần Mục đang đứng ở ranh giới giao thoa giữa thuật và pháp. Sự rèn giũa khắc nghiệt, áp lực cực lớn từ thôn trưởng sẽ giúp hắn bứt phá giới hạn, tiến sâu hơn vào cảnh giới kiếm pháp này nhanh hơn nhiều so với việc học kiếm một cách thụ động. Trong trailer, dược sư đã hỏi thôn trưởng, ông thừa biết chuyện này cực kỳ nguy hiểm, tại sao vẫn quyết định giao Nhân Hoàng ấn cho hắn.
thôn trưởng chỉ trầm âm đáp lại, đây là trách nhiệm, cũng là gánh nặng mà hắn phải gánh vác. Con đường làm nhân hoàng vô cùng gian nan và hiểm ác, một khi có truyền nhân mới xuất thế thì thượng thương lập tức sẽ phái thần ma hạ giới để tiêu diệt mầm mống này ngay. Bởi lẽ Trung Quyết không cho phép nhân gian xuất hiện một kẻ phản nghịch, dám dẫn dắt nhân tộc nổi dậy chống lại mệnh trời. Thế nhưng, có những việc dù biết phải hy sinh vẫn bắt buộc phải có người đứng ra gánh vác. Thôn trưởng đã già yếu, thời gian sống chẳng còn lại bao nhiêu, nhưng ngọn lửa truyền thừa của nhân hoàng tuyệt đối không thể lụi tàn. Hơn nữa, ông tin chắc rằng Tần Mục trong tương lai sẽ có thể đi xa và vươn lên tầm cao hơn cả ông năm xưa. Về phần Tần Mục, hắn cũng dần nhận thức được đây không đơn thuần là một trận so tài thông thường, đây không chỉ là một cuộc đấu kiếm mà là một lần tôi luyện kiếm đạo của chính mình. Hắn tĩnh tâm ngồi xuống suy ngẫm, hồi tưởng kỹ lưỡng từng chiêu thức đối đầu với thôn trưởng, dường như trong đó còn có sự dung hợp của bộ Đại Dục Thiên Ma Kinh. Hắn giả lập trận chiến vô số lần trong đầu, sẽ luyện đủ loại biến hóa của kiếm chiêu để tự sửa đổi, hoàn thiện sơ hở. Dù cho sau mỗi lần thay đổi, kết quả vẫn không mấy khả quan và hắn lại tiếp tục bị thôn trưởng đánh bại, nhưng trong vô thức, sự hiểu biết của hắn về kiếm pháp đã thăng hoa lên một tầng cao mới, tiệm cận đến mức viên mãn. Lão Câm đứng bên cạnh quan sát cuối cùng cũng không nhịn được nữa, liền ném cho Tần Mục một viên kiếm hoàn. Viên kiếm hoàn này tựa như một dòng nguyên khí chuyển động tuần hoàn, biến hóa khôn lường vô cùng. Khi thì hóa thành búa, khi thì biến thành đao, thương và đương nhiên là có thể ngưng tụ thành kiếm sắc bén. Hơn thế nữa, khi Tần Mục dùng nó để thi triển kiếm Lý Sơn Hà, uy lực của chiêu thức lập tức tăng lên gấp bội. Chứng kiến cảnh này, thôn trưởng liền nhìn về ánh mắt đầy nghiêm nghị, khóe mắt không ngừng co giật. Nếu Mục Nhi thực sự dùng viên kiếm hoàn lợi hại này để quyết đấu, ngay cả ông cũng không dám chắc bản thân có thể áp chế nổi hắn. Thế nhưng, Tần Mục lại nghĩ, thôn trưởng vốn tàn phế không có binh khí trong tay, nếu hắn dùng kiếm hoàn để thắng ông thì thật là thắng mà không võ. Vì vậy, hắn đã khéo léo từ chối lòng tốt của lão Câm, tiếp tục kiên định chọn cách tự đứng lên từ những thất bại để mài giũa kiếm chiêu của mình đạt đến độ viên mãn nhất. Tuy nhiên, do giới hạn về mặt cảnh giới lẫn kiến thức thực tế bấy giờ, Tần Mục cuối cùng cũng rơi vào thế bí, không thể cải tiến thêm được gì nữa. Đúng lúc này, hắn bỗng bừng tỉnh ngộ, nếu như chiêu kiếm Lý Sơn Hà đã đi tới cực hạn không thể phát triển thêm, vậy tại sao không thử sức với những kiếm chiêu khác? Ngay lập tức, hắn chuyển sang thi triển một chiêu trong bộ Lạc Nhật kiếm pháp, dù chưa thực sự thành thục, nhưng uy lực của chiêu thức lại vô cùng tự nhiên, nội hàm thâm sâu và mạnh mẽ hơn hẳn những gì hắn từng thể hiện trước đây. Khoảnh khắc này, hắn hoàn toàn thấu hiểu được nỗi khổ tâm cùng sự dạy dỗ âm thầm của thôn trưởng. Chính vì thế, Tần Mục liền thành kính quỳ gối dập đầu, thực hiện đại lễ bái sư trang nghiêm trước mặt thôn trưởng. Kể từ giây phút đó, một vị nhân hoàng thế hệ mới chính thức ra đời, đồng nghĩa với việc gánh nặng trên vai Tần Mục lại tăng thêm một phần. Sau nghi thức bái sư, Tần Mục tiếp tục theo chân thôn trưởng để rèn luyện những liệt học kiếm đạo thông sâu hơn. Các vị tiền bối khác trong Tàn Đạo thôn cũng không còn bó buộc vào những căn bản nhập môn nữa, mà dốc hết vốn liếng bản lĩnh cao siêu cả đời của mình ra truyền dạy cho hắn. Chiêu thức tiếp theo hắn phải học chính là thức thứ hai trong kiếm đồ mang tên Nhất Kiếm Khai Hoàng Huyết Uông Dương. Bộ kiếm đồ do chính thôn trưởng sáng tạo này tổng cộng chỉ có 8 chiêu, mỗi một chiêu sẽ tương ứng với một cảnh giới tu hành cụ thể. Nhưng Tần Mục lại phát hiện ra rằng các cảnh giới từ linh thai cho đến thần kiều xưa nay chỉ có vỏn vẹn 7 tầng. Hắn liền thầm nghĩ trong lòng, chẳng lẽ thức thứ 8 kia thực sự là chiêu thức dành riêng cho thần linh hay sao? Nên biết rằng cảnh giới linh thai tương ứng với chiêu kiếm Lý Sơn Hà, chiêu thức đơn giản nhất, còn cảnh giới ngũ diệu lại tương ứng với chiêu Nhất Kiếm Khai Hoàng Huyết Uông Dương. Dù ngộ tính và kiếm đạo của Tần Mục đã có bước nhảy vọt vượt bậc, hắn vẫn phải mất hơn 20 ngày dòng dã mới có thể miễn cưỡng làm chủ được chiêu thức này. Đây là thức kiếm ẩn chứa ý cảnh trầm hùng tưởng nhớ các bậc tiền bối đi trước, lượng nguyên khí tiêu hao cực kỳ khủng khiếp, chỉ một chiêu đã ngốn mất gần nửa tu vi của hắn. Còn về thức thứ 3 Thượng Hoàng Kiếp Động, vốn đã chạm tới cực hạn của kiếm pháp, hắn lúc này mới chỉ có thể ghi nhớ hình dáng chiêu thức, chứ chưa cách nào ngộ ra bí ẩn cốt lõi để thi triển một cách trọn vẹn tùy ý. Việc sử dụng kiếm đồ để nghênh địch vốn dĩ là một con dao hai lưỡi, có lợi mà cũng có hại. Mặt lợi chính là uy lực của nó vô cùng khủng khiếp, xứng đáng làm át chủ bài bảo mệnh vào những thời khắc sinh tử. Còn mặt hại là nó quá mức nổi bật, dễ dàng bị những kẻ có dạ tâm dòm ngó và lợi dụng. Thời gian trôi đi, cùng với sự trưởng thành vượt bậc của Tần Mục, các chiêu thức trong kiếm đồ dần không còn theo kịp tốc độ thăng tiến của hắn nữa. Chính vì vậy, hắn đã tự mình khai phá ra kiếm thập cửu thức và kiếp kiếm độc nhất vô nhị. Ngay trong lúc Tần Mục đang dốc hết tâm trí vào việc tu luyện, tâm ma của Tư bà lại ngày càng bộc phát dữ dội hơn. Khi Nguyên Thần Lệ Thiên Hành hoàn toàn kiểm soát thân xác của bà, hắn ta liền đi khắp thôn gặp ai cũng nở nụ cười quyến rũ rồi hỏi: "Ngươi thấy ta có đẹp không?" Nhan sắc huynh quốc huynh thành mang tính họa hại chúng sinh này, dù có thể che giấu tạm thời, nhưng quyết không thể che đậy được cả đời. Chính vì thế, những người trong Tàn Lão thôn lập tức thẫn thờ mất kiểm soát, tâm thần chấn động, khó lòng tự chủ. Đến đây thì cũng hết tập 86 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.